những người bạn quen, những người thân, những người chưa quen, những người chưa đến bao giờ, hôm nay là lần đầu tiên làm chuyện ấy. Dạ, thì đã yêu cầu tiếng hát của anh Quốc Thái, cho nên là Ngân xin được trân trọng mời tiếng hát của anh Quốc Thái. Anh Quốc Thái ơi, anh ở đâu rồi? Đi đăng báo tìm trẻ lạc đi. Anh Quốc Thái ơi, mọi người yêu cầu anh đây nè, nhanh nhanh lẹ lẹ về liền. Oh yeah, tìm ra trẻ lạc rồi. Yeah. Đó, anh Quốc Thái đó, quý vị thấy không? Cái những vị chưa biết, cái những vị chưa nghe, đẹp trai phong độ, con nhà giàu học giỏi, độc thân tại chỗ, bước ra khỏi chỗ này không biết. Dạ, cho nên quý vị đây sau khi Quốc Thái hát rồi là Ngân sẽ sổ số nha. Dạ, chỉ còn một vài tấm vé số nữa thôi, các anh chị nào ủng hộ thì Ngân sổ nhanh sổ lẹ cho quý vị chơi một tấm vé ba dạ giải nha quý vị ha. Dạ, với một tấm vé như thế này cho nên cũng có một số anh chị chưa có biết, chưa có chơi lần nào. Dạ, cho nên là anh chị các trò chơi nha, chỉ cần lấy cái ngón tay chọn lủng cái lỗ thôi, hàng ngang hàng dọc hàng xéo hàng nào cũng trúng cả nha. Dạ rồi quý vị ơi, hướng mắt về sân khấu để thưởng thức tiếng hát của anh Quốc Thái. Dạ. Xin phép được lời chào thân ái đến tất cả quý vị có mặt ngày hôm nay. Cảm ơn anh chị, thank you for coming. Chị Kim Lan nè. Vâng, thưa quý vị, buổi chiều ngày hôm nay bỗng dưng trời miền Nam California đổ mưa mà đổ rất nặng nề. Cảm ơn chị, thank you chị nha. Áo dài đẹp quá. Đổ mưa rất là lớn và bây giờ thì ở ngoài tạnh rồi. Cô Thái thấy được những khuôn mặt thân quen đến đây để mà cùng chung vui với lại là tất cả anh chị em, mà đặc biệt là những tiếng hát lên sân khấu này chọn nhiều bài hay quá luôn. Thì cô Thái cũng xin phép được gửi lời cảm ơn đến gia đình của Thảo và Thanh, cũng như là cô đã tới đây để mà chung vui với tất cả các bạn. Xin phép dùng nhạc phẩm mà ngày hôm nay có một chút xíu mưa ở trong đó để gửi tặng đến tất cả quý vị nhé. Xin mời quý vị thưởng thức sau đây. Thank you. Xin quý vị một tràng pháo tay lớn cho nhà sinh Thảo luôn. Thank you. Xin mời quý vị ra sàn nhảy nha. Bài này hay lắm luôn á. Cảm ơn chị. Nhớ mưa bong bóng, nhớ khi nắng chiều.
trời mưa không mong sợi phần em đi lấy chồng để khổ cho nhau anh về tôi thương đau em đi có nhớ mưa nào năm xưa phải chi hôm ấy từng mưa phải chi hôm ấy đưa em chắc cho mình dừng chút xíu nha.